Chào anh em nhé. Thì video hôm nay anh em ạ, thì đêm qua ấy, mình có quay được ít video đốt pháo ấy, thì mình đang ở trên tầng 44 anh em ạ. Thì hôm qua đốt pháo mạnh quá, mình chạy lên tích trên tưởng tượng mình quay cho anh em xem. Thì hôm nay đang lên YouTube ấy, thì muốn chia sẻ cho anh em, mong tất cả anh em xem video vui vẻ nhé. Tất cả anh em ủng hộ cho mình nhé. Thì video nó có hình ảnh hơi kém một chút ý, do mình quay điện thoại ấy, thì mong anh em thông cảm. Người sưng lên thôi. Hắn phía leng. Ồ. Rất là đẹp anh em ạ, mình đang đứng ở trên tầng 44. Đấy, hôm nay chỗ đằng góc kia quay đẹp quá anh em ơi. Rực rỡ thật. Đẹp thế nhỉ. Ua. Đây mình quay không? Ui, tổ to đấy. Hôm nay mình quay bằng điện thoại anh em ạ, thì nhìn nó không đẹp cho lắm anh em ạ. Nhưng mà thực sự ngoài mắt thường nhìn rất đẹp. Nó bạn hỏi phèo leng này. Đẹp quá anh em ơi. Đẹp quá anh em ạ. Em hiện tại giờ hơn 12 giờ rồi anh em ạ. Đỗ rất là mạnh. Mình hóng từ nãy giờ mới quay được mấy cảnh này cho anh em thưởng thức. Đấy, lỗ khá là chất anh em ơi. Đẹp. Ua. Ua. Đấy, anh em thấy chất không? Úi giời. Thế cái là mình hơi ở xa anh em ạ. Mình mà ở cái gần mình ở cái khu nhà to kia thì quay thì cho anh em xem đã hơn. Úi giời. Bên ngoài nhìn rực rỡ lắm anh em ạ. Được. To thật đấy. Đẹp thế. Chất thế nhỉ anh em nhỉ. Ui giời ơi. Được. Ui quả này to thế nhỉ. Ui. Chất quá anh em ạ. Lần đầu tiên nhìn pháo bắn mạnh như này luôn đấy. To à. Đẹp đấy. Đây mình đang. Ui to. Quả quá đẹp luôn này. Hiện tại là mình đang ở Đài Loan anh em nhé. Một số anh em vào comment ở kênh của mình bảo mình là video ở đâu, mua pháo ở đâu thì là mình ở Đài Loan anh em nhé.
Rực rỡ chưa anh em? Nghe thấy pháo hoa mà thành hít người anh em ạ. Mình đang ở trong kia, mình quay ra, cứ quay một tí một nghe tiếng pháo ra quay cho anh em xem.